mọi người đã quay trở lại với kênh của Quỳnh Trần GB và cuộc sống ở Nhật. Hôm nay thì Quỳnh sẽ làm một món chay 2 trong 1, đó là hoành thánh chiên chay và hủ tiếu bò chiên chay. Và ở trên bàn của Quỳnh đây là tất cả những nguyên liệu mà hôm nay Quỳnh đã chuẩn bị. Ở đây á thì hôm nay là hoành thánh chiên chay này á, là Quỳnh sử dụng toàn bộ số rau củ và có thêm ở đây là bò chiên chay Quỳnh cắt hạt lựu nha. Cái dĩa này là bò chiên chay Quỳnh mới lấy ra. Và cái bịch bò viên chay nằm phía bên kia. Bò viên chay này khi mà mình đem ra mình xài á, mình đổ ra mình nhớ rửa qua nước rồi mình có thể sử dụng nha. Đầu tiên thì Quỳnh sẽ nấu nước dùng trước. Ở đây Quỳnh cho vào đây là một trái bắp, tiếp đến là củ cải, cà rốt. Đến thì Quỳnh sẽ cho là rễ ngò. Rễ ngò ở đây thì Quỳnh cho khoảng chừng 10 cái rễ ngò. Mà nấu hủ tiếu á, thì mình nên cho rễ ngò để cho cái nước dùng của mình nó thơm nha. Và ở ngoài đây thì Quỳnh có bông cải. Bông cải này thì khi mà Quỳnh nấu cái nước dùng của mình mình gần sắp ăn rồi thì mình sẽ cho bông cải vào sau, tại vì cái này cũng rất là dễ chín luôn. Cho 2 lít nước vào. Quỳnh cũng sẽ bật bếp Quỳnh nấu. Bánh chiên ở đây Quỳnh chuẩn bị là 300g đậu đỏ. Đậu đỏ này đã được nấu và mình cán hơi nhuyễn ra thôi, ở bên trong nó vẫn còn hạt. Và mọi người có thể thay thế bằng đậu xanh hoặc là khoai lang, khoai tây đều được nha. Ở đây thì Quỳnh gồm có những loại rau củ sau đây là bắp, cà rốt, hành ba rô, củ hành tím, nấm hương, viên. Ở đây tất cả Quỳnh sắc hạt lựu cho là 40g. Quỳnh sẽ cho hết cái thố này vào luôn. Cho mè rang ở đây Quỳnh sử dụng là 15g. Sử dụng rong biển. Khi mà Quỳnh sử dụng rong biển như thế này thì Quỳnh thấy là khi mà Quỳnh trộn vào cái rong biển này sẽ hút bớt nước và Quỳnh chiên nó sẽ không có bị văng dầu nhiều nha. Nếu như mà mọi người không sử dụng rong biển thì mình có thể thay thế bằng bún tàu cũng được, nhưng mà mình ăn rong biển thì nó sẽ nhiều dưỡng chất hơn. Rồi mình sẽ trộn đều nó lên một vòng trước, cho cái đậu và tất cả những cái loại rau củ này nó trộn lại với nhau trước nha. Gia vị vào, mình sẽ cho vào đây muối, hơn nửa muỗng cà phê muối một chút xíu, bột nêm từ nấm hoặc là bột nêm từ rau củ vào, chút xíu bột ngọt, tiếp đến là tiêu cho thơm. Ở trong cái đậu đỏ này của Quỳnh là nó đã ngọt sẵn rồi, tại vì hôm nay Quỳnh mua cái loại này là người ta dùng để người ta làm bánh mochi á mọi người, cho nên đã ngọt, cho nên Quỳnh không có cho đường vào bên trong cái phần nhân này nha. Còn nếu như mà mọi người làm ở nhà thì mọi người cho thêm một chút xíu đường để cho cái vị nó vừa nha. Đầu tiên là mình sẽ lấy một miếng nè, mình cho vào khoảng là 1,5 muỗng. 1,5 muỗng. Cho nước lên hết nửa vòng cung. Lấy ngón cái đây kẹp cái nhân lại, kẹp lại. Mình cho nhân vừa thôi, chứ mình cho nhiều quá chút mình kẹp nó xịt, nó lòi phèo ra hết. Rồi mình cộng nó lại, rồi mình cho một miếng nước nè, mình kẹp này, mình luồn ngón tay mình ở đây nè, đó, mình luồn đây để cho nó có thẳng, khí nó đẹp hơn. Đó là Quỳnh đã ra được một cái như thế này, rất là dễ luôn ha, ai cũng có thể làm được. Quỳnh bắt một cái chảo dầu nóng, bây giờ Quỳnh sẽ bắt đầu Quỳnh cho là hoành thánh chiên vào. Mình sẽ chiên, Quỳnh sẽ chiên ở nó hơi ngập dầu một chút nha. Trong cái lúc Quỳnh chiên thì nó có những cái gọi là cái vỏ bánh nó rớt ra, là lớp bột đó mọi người, cho nên mình sẽ lấy cái vợt đó mình vớt đó nha, để cho nó không có dính vô trong cái bánh, nó sẽ làm đen cái phần bánh nha. Nó có người sắp vàng nó là mình sắp được vớt rồi đó. Ngoài thì Quỳnh sẽ chuẩn bị luôn là một cái khay, Quỳnh lót với tấm dầu vào đây, cái này là được rồi nè. Mình sẽ vớt cái này ra luôn đó. Mọi người thấy ngon vậy không? Mình sẽ vớt từ từ ra luôn. Đậu hũ kia nguyên miếng lớn thì Quỳnh cắt ra làm đôi, Quỳnh cho vào, nó rất là nhanh nha mọi người, mình vớt ra liền nha. Nó rất là nhanh luôn, mình vớt ra liền nha. Rồi mình đập ngược lại, đánh được cái mặt bên đây, rồi mình vớt ra. Mình vớt ra một chút xíu là nó sẽ giòn nha mọi người, như vậy là được rồi nè.
là gần 2 tiếng rồi. Bây giờ thì Quỳnh sẽ vớt hết những cái đầu ngò ra. Quỳnh sẽ cho hết cái phần bông cải vào luôn. Quỳnh sẽ cho vào đây là đường trước, bởi vì rau củ nó cũng ngọt rồi cho nên mình gia giảm cái lượng đường bỏ vào nha. Nó sẽ là muối, 1 muỗng cà phê rưỡi muối em từ rau củ, một ít bột ngọt, nêm nếm lại cho vừa ăn. Mình sẽ dặn nhỏ lửa lại để mà mình hầm cho cái phần bông cải nó mềm luôn. Chảo khác bên đây Quỳnh cho hành ba rô vào Quỳnh phi. Hành ba rô sau khi mà Quỳnh chiên vàng xong, Quỳnh sẽ lấy ra, Quỳnh bỏ ra chén, Quỳnh còn chờ lại một ít ở trong chảo. Sẽ cho hết tất cả các phần nấm vào Quỳnh xào. Mình ăn nấm nào thì mình xào nấm đó nha. Đây là một chút xíu là nước tương, bột nêm chay, thêm chút xíu là đường cho nó đỡ mặn, rồi thêm chút xíu dầu mè nữa. Mình đã có được một cái chảo nấm để mà mình ăn chung với lại hủ tiếu nha. Bông cải mềm rồi, mình sẽ cho luôn là bò viên vô, một ít là ba rô phi cho cái nước lèo nó đẹp nha. Rồi bây giờ là Quỳnh đã có được cái nồi nước dùng để mà mình ăn chung với hủ tiếu nha mọi người. Nước dùng bò viên chay ăn chung. Cho nên Quỳnh chỉ ăn một mình thôi. Và thôi như thường lệ thì mình ăn những cái món nước á thì Quỳnh sẽ cho vào đây là một chút xíu chanh, nặn lên chút xíu nè. Quỳnh cho vào bên trong chén nước tương một chút xíu chanh nha đó. Đáng lẽ là hồi nãy á là Quỳnh sẽ bỏ cái hoành thánh vào bên trong cái này luôn, nhưng mà nó đầy tô quá đi mọi người. Bây giờ mời mọi người ăn chung với Quỳnh nha. Quỳnh sẽ chấm hoành thánh này trước. Trời ơi, nó giòn. Cái nhân ở trong á thì nó hơi ngọt là do là Quỳnh bỏ đậu đỏ nè mọi người. Và nó hơi sừng sực là bởi vì mình bỏ bò viên nữa. Phải nói là bao nhiêu năm mà ta? Chắc cũng 1 năm mấy là chưa về Việt Nam. Khoảng là hơn 2 năm nữa mình chưa ăn hủ tiếu cha lại mà Cái này á, quên nữa, phải cho vào bên trong cái tô này thêm một chút xíu nước tương theo cái vị giống của Việt Nam mà. Mình ăn cái gì không cần biết cái nước nó như thế nào cũng phải có một chút xíu nước tương, hoặc là một chút xíu giấm nha. Nhưng mà thôi Quỳnh cho nước tương thôi, tại vì mình nêm nước tương vô trong cái nồi ấy, thì nó sẽ đen cái nồi á. Rồi Quỳnh cho các bạn thấp xuống xíu để cho nó dễ ăn. Cái này là cái đồ kê bằng lò xo này mọi người. Còn nấm ở đây á, nó đại loại giống như là nấm kho hả ta, hay là nấm xào nước tương. Quên cả mọi người nghe,
để kể luôn là sáng tí nữa là cái này gọi là sao ta, là Quỳnh xém bị lừa hay sao ta. Giờ lại này vậy nè, Quỳnh á là Quỳnh nhờ anh xã Quỳnh chạy ra ngoài siêu thị mua đồ cho Quỳnh, cho nên á, ở trước cửa nhà Quỳnh là không có xe hơi nha mọi người, chỉ có một chiếc xe, ở nhà có một chiếc xe thôi. Và thời gian gần đây á, thì Quỳnh có vào bên trong cái group là ở Nhật thì có cái group là group mẹ Việt, thì mọi người chia sẻ với nhau về cái tình trạng là người Nhật có là nói chung là cũng có một số người là không có tốt đó mọi người. Thì Quỳnh không biết là như thế nào, cho nên nó là lúc là Quỳnh nghi, lúc thì Quỳnh không có nghi, nửa nghi nửa ngờ, nói chung là vậy. Thì khi anh Sảo Quỳnh đi ra khỏi nhà thì chỉ có Quỳnh với Sa ở nhà thôi, có một chiếc xe hơi nhỏ ghi cái thương hiệu công ty gì Quỳnh không biết, cái bấm chuông nhà Quỳnh. Thì như mọi người cũng biết là Quỳnh mua cái nhà này á là tất cả đồ đạc trong nhà Quỳnh á là đều xài bằng điện hết nha mọi người, từ là nước ở trong bồn tắm cũng xài bằng điện luôn, tất cả bằng điện, không có xài ga nha. Thì hai cái người đàn ông đó mới bấm chuông nhà Quỳnh, mới nói với Quỳnh vậy nè: xin chào cô, tôi biết là nhà này của cô là xài bằng điện hết, tôi là bên công ty ga, tôi biết là nhà cô là xài bằng hệ thống điện hết, nhưng mà cho tôi vào nhà kiểm tra chút xíu được không? Mọi người thấy ghê mọi người, nó canh là không có anh xã Quỳnh nhà là bắt đầu cái đòi vô nhà kiểm tra. Cái Quỳnh nói không có được, nhà tôi bây giờ là không có xài ga, và tự nhiên nếu muốn vô nhà người ta kiểm tra hay gì cũng phải có giấy tờ mọi người, cái này là quán thiệt tự bên Việt Nam luôn chứ không phải là tất cả các nước luôn, hình như là vậy. Muốn vô nhà người ta kiểm tra trừ có công an thôi mọi người, hoặc là nhà mình bị hư cái gì thì mình mới kêu người ta vô thôi. Cái Quỳnh á mới nói không được, Quỳnh mới bắt điện thoại gọi cho anh xã Quỳnh liền. Cái Quỳnh nói á, hai người đó vẫn còn đứng trước cửa không chịu đi. Cái Quỳnh cũng không mở cửa luôn, mà hôm nay trời mưa, ở nhà Quỳnh trời mưa nha mọi người, cho nên Quỳnh đóng cửa kéo rèm lại luôn, giống như là không có ai ở nhà vậy đó. Vậy mà không chịu đi mọi người. Cái Quỳnh mới gọi điện thoại cho anh xã Quỳnh, thì anh xã Quỳnh nói là anh xã Quỳnh không có kêu ai đến nhà để mà sửa điện hay hệ thống ga gì hết, không có tự nhiên không mà đòi đi vô nhà Quỳnh như vậy là được, không có mở cửa nghe chưa. Cái tại vì mọi người biết sao, mà ở ngoài trước cửa nhà Quỳnh á, là nó có cái chuông báo, cái chuông bấm chuông á, thì cái chuông đó nó có luôn cái camera. Ở trong nhà Quỳnh á, thì cũng có một cái màn hình nhỏ để mà nhìn ra là mình có thể nói chuyện mà có loa ở phía bên ngoài. Quỳnh đứng Quỳnh nhìn hoài mà thấy không ra mọi người, cái Quỳnh mới dán màn thì đứng suốt luôn không đi nha. Rồi anh xã Quỳnh á nói là chút anh xã Quỳnh về liền, thì mọi người biết sao không, cái Quỳnh mới dán màn Quỳnh nhìn qua thử còn chút có qua tới cái nhà bên cạnh không. Thí dụ như người ta đi kiểm tra ga, hoặc kiểm tra nước, hoặc kiểm tra này kiểm tra kia đúng không mọi người, thì người ta sẽ kiểm tra hết toàn bộ cái khu này luôn. Vậy nha mọi người biết sao, tại vì cái nhà Quỳnh là nhà hình chữ U đúng không, thì nó chạy từ ở trong nó chạy ra đúng không, thì tới nhà Quỳnh rồi phải tới kế bên cái nhà của ông già, kế bên nhà Quỳnh rồi phải tới đó đứng một người mọi người. Nhưng mà không nha mọi người, bấm chuông nhà Quỳnh không ra là bắt đầu á, cái thấy Quỳnh không ra là bắt đầu leo lên xe ngồi đợi khoảng chừng 15-20 phút luôn mọi người, rồi bắt đầu mới đi nha mọi người, không có qua nhà ông hàng xóm. Mọi người thấy ghê chưa? Bởi vì hôm nay lên kể câu chuyện này cho mọi người nghe là bữa đó là Quỳnh cũng lên group Quỳnh coi, thì cũng có nhiều bạn nói như vậy á, nhưng mà mình chưa gặp thì mình chưa tin nha. Nhưng mà hôm nay Quỳnh tin rồi nha mọi người. Quỳnh á là Quỳnh biết là Quỳnh là không bao giờ lên đây mà nói cái chuyện là không có được nha mọi người. Quỳnh có thể trích lục camera là được. Nghĩ sao mấy người cũng liều thiệt mọi người, mà nghĩ cũng ghen ha. Nhà Quỳnh gắn camera đầy luôn nha, mà còn vô bấm chuông kiểm tra, chắc lúc đầu là định là bấm chuông thử coi có ai trong nhà không, phải không? Nhưng mà không ngờ là Quỳnh lên tiếng là có người trong nhà, tại vì ở ngoài không có ở ngoài bãi đổ xe không có xe. Ở đâu cũng vậy mọi người, cũng có người tốt người xấu,
Bởi vậy á, mình sống mình cũng phải cẩn thận nha. Với lại á, điện thoại của Quỳnh á hay có những cái tin nhắn của số lạ gửi vô nói là Quỳnh đặt hàng ở trên web Amazon hoặc là Yahoo á mọi người, rồi người ta đem đồ đến và không có Quỳnh ở nhà để nhận, rồi sau đó trong cái đường link để mà mình bấm click vô, mình đăng ký thông tin tài khoản cũng như số điện thoại cũng như là những cái gì mà địa chỉ ngân hàng và password á, thì tiền của mình nó sẽ lấy nha mọi người. Nó vô thẳng trong trang Ion luôn nha mọi người, Ion luôn. Cái này là bạn nào ở Nhật sẽ biết nha, không phải là một mình Quỳnh mà tất cả những số điện thoại lạ mà nó không có lưu trong danh bạ là Quỳnh không bao giờ Quỳnh trả lời, hoặc là không bao giờ mà Quỳnh nhắn tin lại hết trơn á. Nó cũng có tình trạng mà lừa đảo theo dạng 4.0 giống như ở bên Việt Nam mình nha mọi người. Mọi người biết sao không? Cái thứ nhất là tại sao mà nó gửi tin nhắn vô vậy Quỳnh không tin nữa phải không? Là bởi vì á, Quỳnh á xài thẻ Visa card, mà Quỳnh chỉ xài đúng thẻ Visa card số của Việt Nam thôi. Quỳnh mua hay cái gì Quỳnh cũng trả bằng cái Visa card của số Việt Nam trả tại Nhật, chứ Quỳnh không có xài số của ở Nhật nha. Quỳnh có cái ngân hàng của Nhật. Cái số ngân hàng đó là để Quỳnh nhận tiền của những lương YouTube nha mọi người. Cho nên á, khi mà lần đầu tiên Quỳnh nhận được cái tin nhắn nói mua hàng và người ta đem hàng đến mà không có Quỳnh ở nhà để nhận á, kêu Quỳnh đăng nhập lung tung là Quỳnh biết xạo liền mọi người. Và ở Nhật á thì những ông bà già mọi người thì hay bị lừa mấy vụ đó, tại vì tivi hay đăng hoài luôn. Cho nên mọi người hãy cảnh giác nha. Giống như là mình sống riết rồi mình sống riết ở đây cái mình có kinh nghiệm, không phải gọi là kinh nghiệm nhiều lắm, nhưng mà Quỳnh biết cái nào thì Quỳnh sẽ chia sẻ cho mọi người để mình cẩn thận hơn. Ghê mọi người. Ông Mập về, ông Mập mới chích lục camera mới coi mọi người. Ông Mập mới nói cái công ty này không có biết luôn. Dò trên Google không có ra cái công ty mà hồi nãy của chiếc xe hơi mà đậu trước nhà Quỳnh đó mà. Bởi vì ghê quá mà không có biết được. Chắc có lẽ hôm nay nấu đồ chay ăn cho nên thoát mà. Ở Nhật á thì lừa đảo cũng có nha mọi người, chứ không phải không nha. Và hầu như á là Quỳnh thấy là người già ở Nhật á là bị nhiều nhất. Giống như là cũng giống như bên Việt Nam mọi người, hack tài khoản xong mà nhắn tin chứ không gọi điện thoại, mà nhắn tin nhờ người nhà chuyển tiền vậy mà sợ mọi người. Cái đất nước mà càng văn minh á thì cái vụ mà lừa đảo 4.0 nó còn gọi sao, nó còn quy mô hơn rất là nhiều. Nhưng mà có những cái Quỳnh không có biết cho nên là không có chia sẻ, nhưng mà hôm nay cái nào Quỳnh biết thì Quỳnh chia sẻ. Không phải đất nước 4.0 mà là đất nước công nghệ mà.
Mọi người nhớ nha, mình chiên cái này á là mình chiên dầu thật nóng nha. Nó giòn mà mình chấm với tương ớt nó cũng ngon, hoặc là mình chấm với nước tương cũng ngon, ngon ghê. Hôm nay á là Quỳnh làm mâm đồ chay này, Quỳnh biết cũng có một số cô chú anh chị á là thích đồ chay nha, cho nên mùa hè này tranh thủ là Quỳnh trồng được nhiều rau á. Quỳnh sẽ kết hợp nấu món chay kiểu Nhật nha. Tức là mọi người biết sao không, Quỳnh mua mấy cái đồ chay bên Việt Nam mà nhập qua như là bò viên, chả nữa các mọi người, trời khó mua mọi người, mua cái hết hoài. Bởi vậy cho nên á là chắc lần sau chắc nấu theo kiểu chay của Nhật quá. Mọi người có ủng hộ series nấu chay kiểu Nhật của Quỳnh không? Tại vì mọi người biết sao không, nấu món chay kiểu Nhật á thì mọi người coi được, nhưng mà khi mà mọi người muốn nấu theo á thì mọi người khó mua được cái nguyên liệu giống của Quỳnh. Với lại Quỳnh cũng không biết là cái nguyên liệu nó bây giờ bên Việt Nam bán chưa, bởi vì mọi người muốn nấu theo cũng khó nữa. Còn đồ mặn á thì á trong mấy cái nhà hàng Nhật có bán nè. Còn những hầm cái nước vẫn ngon mà. No quá mà. Ăn thêm miếng này chấm nha. Cái này chấm ngon mà. Hồi xưa bên Việt Nam Quỳnh cứ xài cái này mềm mà không có dám chấm vô nước mà. Người ta vừa đem ra liền là mình ăn liền. Với lại có một số bạn sẽ hỏi Quỳnh là mua cái này đâu nha mọi người. Quỳnh mua cái này là ở tiệm Trung Quốc nha. Tiệm Trung Quốc bán nhiều loại, loại chưa chiên, loại tươi giống như cái loại hôm bữa Quỳnh nhúng lẩu á. Còn cái loại này là giống như là nó khô rồi. Chấm nước tương hãy nồng ngon. Ăn cái vị giống như bánh tráng vậy, nhưng mà nó có cái vị hơi béo hơn. Cái này mà mình xé ra mà mình làm theo cái dạng mà trộn chắc cũng ngon à. Để lần sau mình nghĩ có gì trộn chung mà ngon mình làm mình chia sẻ cho mọi người nha. Ăn tô nóng mà. Với lại
mấy cái đồ chiên á nó nhiều dầu mỡ á, nó làm cho mình nhanh no. Thì hôm nay Quỳnh chia sẻ câu chuyện của Quỳnh cho mọi người nghe. Thì bạn nào ở Nhật thì mình cũng nên chú ý cẩn thận nha. Quỳnh cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi hết cái video của Quỳnh. Hẹn gặp lại mọi người ở video vào ngày mai. Bye bye.